trang trí Tết đẹp thế à? Nhà cô tự trang trí hết đấy. Trời ơi, các anh chị khéo tay nhở. Livy ơi, dạo này con có khỏe không? Dạ con khỏe. Và cô Huyền có nghe nói là con sắp thi cuối kỳ rồi thì con đã ôn được gì chưa? Dạ con vừa đi Hà Nội, con vừa ôn. Trời ơi, quá chăm chỉ luôn rồi, quá đáng yêu, quá chăm chỉ. Livy ơi, bây giờ con sẽ giới thiệu lại về con cho khán giả cùng biết nhé. Con xin chào tất cả mọi người, con tên là Nguyễn Lê Vi. Năm nay con sinh năm 2012. Con đến từ Quảng Trị và chiều cao hiện tại của con là 1m73. Với Huyền, cô bé Lê Vi không chỉ để lại dấu ấn với cá nhân mình mà còn để lại dấu ấn với đông đảo khán giả đang theo dõi BYB. Có thể nói, Lê Vi là một trong những bạn học viên sở hữu lượng fan thuộc top đầu của học viện. Như các bạn đã biết thì hình ảnh của cô bé Lê Vi xuất hiện rất nhiều trên các kênh truyền thông social media của BYB cũng như rất nhiều các nền tảng khác. Và Huyền biết đến Lê Vi vào giữa năm 2023 khi mà Lê Vi ghi danh tham gia cuộc thi Face ở Việt Nam do BYB tổ chức. Và trong cuộc thi đó thì Lê Vi xuất sắc giành giải quán quân của bảng mẫu nhí. Và cũng trong năm đó thì bạn Lại Mai Hoa giành giải quán quân của bảng người mẫu chuyên nghiệp. Ôi Lê Vi ơi, như thế mà đã trôi qua 2 năm rồi con nhỏ. Khi mà con tham gia chương trình Face ở Việt Nam 2023 ấy, thì con có kỷ niệm gì đáng nhớ không? Trong thời gian con tham gia Face Việt Nam năm 2023 thì con có rất là nhiều kinh nghiệm đáng nhớ. Như là con được tham gia rất nhiều thử thách để từ đó con có thêm nhiều kinh nghiệm hơn. Con có thể là quen được những người bạn mới. Và thế trong khi mà tham gia những cái thử thách của chương trình thì con nhớ thử thách nào nhá? Con nhớ là cái thử thách con đi catwalk ở một cái sân khấu mà toàn nhiều hoa. Và cái đấy cũng là bên mình với cả kết hợp với một bên và làm tất cả tự làm hết. Đến cuối tháng 10 năm 2023, Lê Vi là đại diện của Việt Nam tham dự Face of Asia Model Festival được tổ chức tại Hàn Quốc. Và rất là vinh dự khi Lê Vi được vinh danh cúp vàng Kids Star Award 2023 cùng 2 ngôi sao nhí đến từ Hồng Kông, đó là JB và Jaybo. Thì trong cái giây phút đó thì con cảm thấy thế nào Lê Vi? Lúc đó thì con cảm thấy khá là run khi mà lần đầu con được trình diễn ở một sân khấu lớn và con không ngờ là con được đồng giải cùng với hai bạn ở Hồng Kông. Lê Vi ơi, con có biết không? Đó là mặc dù con tham gia chương trình năm 2023 nhưng sau đó thì hình ảnh của con vẫn xuất hiện ở trên rất là nhiều video highlight ở những cái mùa tiếp theo. Wow, thật vậy à cô? Cô rất là tự hào về con luôn ấy. Sau khi được vinh danh ngôi sao nhí châu Á thì cuộc sống của con có gì thay đổi không Lê Vi? Cuộc sống của con có rất nhiều thay đổi cô ạ. Con cố gắng phấn đấu hơn mỗi ngày để không phụ công mọi người đã kỳ vọng vào con. Con được mọi người biết đến, được nhiều người biết đến và nhiều người yêu quý hơn. Con cảm thấy rất là vui. Và cô nghĩ rằng ngoài việc là con được nhiều người yêu mến hơn, nhiều người ủng hộ hơn thì chắc chắn là con sẽ có thêm rất là nhiều cơ hội nghề nghiệp cho sau này. Sau khoảng 1 năm, khi quy mô học viện ngày càng lớn mạnh, Huyền quyết định xây dựng thương hiệu cá nhân cho Lê Vi. Trộm vía, các kênh của Vi phát triển rất nhanh, thu hút được lượng fan lớn cùng độ tuổi và dần trở thành một người mẫu nhí có sức ảnh hưởng trong giới. Năm 2024, Huyền đưa Lê Vi sang Malaysia trình diễn tại show diễn quốc tế International Fashion Runway. Huyền luôn tin rằng khi các người mẫu nhí được tiếp xúc sớm với môi trường làm việc quốc tế, các con sẽ rèn được tinh thần tự lập, tác phong chuyên nghiệp và có thêm rất nhiều trải nghiệm quý giá. Và mới đây, Lê Vi cũng là một trong những người mẫu nhỏ tuổi nhất trong dàn người mẫu chuyên nghiệp tham gia trình diễn tại Việt Nam International Fashion Week, tuần lễ thời trang quốc tế với sự góp mặt của 20 nhà thiết kế và thương hiệu thời trang trong nước lẫn quốc tế. Hiện tại, Lê Vi mới 13 tuổi, các bạn hãy cùng Huyền chờ xem trong 5 năm tới khi cô bé tròn 18 tuổi, Lê Vi sẽ còn tiến xa đến đâu nhé. Con có muốn gửi một lời nhắn đến các bạn nhỏ đang theo đuổi ước mơ là người mẫu không? Mình tin rằng khi mà các bạn thực sự kiên trì và đam mê với công việc này thì các bạn sẽ đạt được những gì các bạn mong muốn. Các bạn ơi, các bạn đừng quên like và subscribe để đồng hành cùng nhiều cô gái và chàng trai tài năng khác của BYB nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.